Bà ngoại, mai mọi người theo con lên thành phố đi. Lên đó ở vài ngày. Cả nhà mình cùng đi luôn. Dù sao cũng có người đền bù điểm công rồi. Nghỉ vài ngày cũng chẳng sao đâu. Để bà tính đã. Sáng mai rồi tính. Bà ngoại, lên thành phố ở vài ngày đi mà. Nhà con tách hộ ra ở riêng rồi. Có cái sân nhỏ. Phòng ốc cũng rộng rãi lắm. Phòng ở khu tập thể cũng còn chỗ trống. Chịu khó chen chút tí là ở được hết. Được, bà nghe con. Có đủ chỗ ở thì đi thôi. Sẵn tiện cho đám hàng xóm mới thấy. Gia đình này cũng có người chống lưng đấy. Nếu không phải vì ý định này, bà cụ còn lâu mới nỡ bỏ điểm công. Cùng lắm là một mình bà đi thôi. Ha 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 ha. Bà ngoại, con nói bà nghe chuyện này. Lăng Vãn kể chuyện vợ chồng giáo sư Chu ở Trùng Bò. Chuyện họ khám bệnh cho vợ chồng dì út. Hai người đó thực ra chẳng có vấn đề gì đâu. Chỉ là vì trước đây từng học y ở nước ngoài nên mới bị đưa về đây thôi. Nhưng con thấy là chuyện của họ chắc sớm được làm sáng tỏ thôi. Dù sao thì lãnh đạo cũng cần khám bệnh mà. Bà xem, người có năng lực thì chỉ cần ngay thẳng, sẽ không bị vùi lấp mãi đâu. Chắc chắn rồi, bệnh của vợ chồng Quý Phương thật sự chữa được chứ? Chữa được chứ, hai người họ trước đây từng chữa bệnh cho đại sứ nước ngoài đấy. Khám cho bao nhiêu lãnh đạo lớn rồi. Chỉ cần họ chữa khỏi cho vợ chồng Quý Phương, bà đây sẽ bảo đảm cho họ yên ổn ở thôn Thạch Miễn Tử. Bà ngoại, mình phải lo cho mình trước đã. Giúp được họ thì giúp, không được thì thôi vậy. Yên tâm, bà tự có tính toán. Mau ngủ đi, hôm sau ăn cơm xong, bà cụ thông báo mọi người thu dọn đồ đạc. Chúng ta đi theo Vãn Vãn lên Hoa Thành ở vài ngày. Triệu Nghênh Xuân đứng bên cạnh vội về phòng xếp quần áo. Bà cụ gọi giật lại, vợ thằng cả, con ở lại trong nhà đi. Đàn gà ở nhà phải có người cho ăn chứ. Và lại nhà bác cả có tới tận 5 miệng ăn. Nhà bác hai có 4 người. Nhà bác cả đi ít thôi. Thằng lớn phải ở lại giúp mang vác đồ. Mấy đứa nhỏ thì muốn lên thành phố mở mang tầm mắt. Chị đã làm mẹ rồi thì đừng có tranh với lũ trẻ nữa. Vâng mẹ, mọi người cứ yên tâm đi ạ. Con nhất định sẽ trông nhà cẩn thận. Thật là quá đáng mà. Trong lòng bà ta không phục, nhưng vì lời mẹ chồng nói quá chí lý nên chẳng thể cãi lại. Hừ, cái bộ dạng đó của chị ai mà không nhìn ra chứ. Từ lúc Vãn Vãn vào cửa đã chẳng có lấy một sắc mặt tốt. Con gái thứ hai tay xách nách mang bao nhiêu đồ về nhà, mà chị ta vẫn còn trưng ra cái bộ mặt đó, định lên trời chắc. Tên lửa quốc gia cũng chẳng phải chế tạo cho chị đâu. Giờ con bé đã là nhân viên bán hàng rồi, sau này còn được nhờ và biết bao nhiêu. Chẳng biết tính toán gì cả. Đúng là hạng tầm nhìn hạn hẹp. Rất nhanh sau đó cả đoàn người rầm rộ trở về đại viện. Bà Hướng nhìn thấy mấy anh em nhà họ Hoàng, bỗng nảy ra ý định, cắn răng lấy ra một đĩa lạc. Bà Hướng Nam mang sang nhà Lăng Vãn. Mẹ nhờ cô Hoàng Quế Hương giúp sắm đồ. Người nhà dưới quê cô ấy lên chơi, chúng ta cũng phải có chút lòng thành. Dù sao cũng là có việc cầu người. Tất cả cũng là vì con thôi. Cái miệng phải ngọt vào một chút. Chào hỏi mọi người cho xôm. Mẹ thấy mấy cậu thanh niên nhà họ Hoàng, cậu nào cũng được đấy. Cái đó, mẹ em bảo em mang đĩa lạc sang à? Để cảm ơn dì Hoàng đã giúp mua đồ. Mẹ mình nhắm trúng mấy anh họ của cậu rồi, nên bảo mình sang đây nịnh nọt đấy. Thật ra anh họ 2 và anh họ 3 của mình đều rất tốt. Nếu mà thành đôi được, cậu cũng không cần phải xuống nông thôn nữa. Cũng không hẳn là vậy. Gả cho anh họ mình thì cũng là làm dâu nhà nông thôi. Chỉ là gần Hoa Thành, lúc nào cũng có thể về nhà mẹ đẻ. Mình đã đăng ký đi Bắc Đại Hoang rồi. Đời này chắc sẽ không quay về nữa. Sau này cậu cho mình địa chỉ cơ quan nhé. Nếu mình có tìm cậu thì sẽ gửi thư đến cơ quan cậu, để anh ở lại gần nhà đẻ. Mấy cái tính toán của bà ta sao anh lại không rõ chứ? Chẳng qua là muốn tiếp tục kiểm soát và bóc lột anh thôi. Kể từ khoảnh khắc Lăng Vãn cứu anh đã quyết định sau này sẽ sống thật tốt cho bản thân mình. Lát nữa tôi sẽ viết cho cô. Cô cũng đưa địa chỉ nơi xuống nông thôn của cô cho tôi nhé. Đã định ngày xuống nông thôn chưa? Mê mơ, sáng mốt tôi đi. Sáng hôm qua mới có thông báo. Chỉ là hôm qua cô không có nhà nên mới không biết giờ xuất phát. Nếu cô đã đi Bắc Đại Hoang, vậy tôi sẽ chuẩn bị thêm vài món đồ cho cô. Cảm ơn anh mau vào ăn cơm đi. Tôi về đây, về đến nhà. Bà đại nương họ Hướng trông thấy túi lạc giang trên tay Hướng Nam vẫn chưa tặng đi được. Trong lòng bà vừa nhẹ nhõm lại vừa lo âu. Nhận thì thấy sót tiền, mà không nhận thì bà lại thấy bứt rứt. Sao lại không tặng được thế? Lăng Vãn nói chuyện mẹ nhờ bà ấy giúp chưa chắc đã thành. Con bảo nhà cô ấy không thiếu lạc giang đâu.
Ông bà ngoại cô ấy còn chở cả bao tải lạc tới kia. Thế còn cậu thanh niên ở nhà họ Hoàng thì sao? Con có thấy không? Họ có nhìn thấy con không? Con đã nói với mẹ rồi. Lăng Vãn không cho con vào cửa. Con xem con vô dụng chưa kìa. Chắc lại phải để bà già này ra tay thôi. Mẹ thật sự là lau bạc cả đầu vì con rồi. Bản thân con cũng phải nỗ lực lên chứ. Gia cảnh nhà họ Hoàng rất tốt. Nếu con gả được vào nhà họ Hoàng thì tốt hơn nhiều so với việc đi thanh niên xung phong ở mấy xó xỉnh kia. Lại còn ở gần nhà mẹ đẻ. Có chuyện gì chúng ta còn chống lưng cho con được. Vẫn phải dựa vào mẹ thôi. Hướng Nam quay người đi ra ngoài luôn. Nơi cô sắp đi là Bắc Đại Hoang. Bản thân cô cũng cần phải chuẩn bị thật kỹ lưỡng. Không thể chỉ đặt hết hy vọng vào người lạ được. Nếu có bị trùng đồ thì đem bán đi là được. Phía bên này, Lăng Vãn vừa định quay lại bàn ăn, lại có người gọi giật cô lại. Đồng chí Lăng Vãn. Hả? Đồng chí Triệu Vệ Quốc. Chẳng phải anh đang làm việc trên cục sao? Sao giờ lại đi làm nhân viên bưu tá thế này? Là vì anh ta và nhóm nhân viên mới vào cùng đợt bị điều chuyển công tác. Một đồng chí cũ ở phân cục bị gãy chân, nên điều tôi qua đó thay thế. Nói xong, anh ta đưa một phiếu chuyển tiền và một bức thư cho Lăng Vãn. Đây là phiếu chuyển tiền của chị. Thư thì tôi đã mang đến khu tập thể nhà máy cơ khí. Bác bảo vệ ở khu tập thể nói nhà chị đã chuyển đến đây rồi. Tôi thấy cũng không xa lắm, nên tiện đường mang qua cho chị luôn. Thư đã giao xong. Vậy đồng chí Lăng Vãn, tôi đi đây. Chào chị. Vãn Vãn ai gửi thư cho con thế? Lăng Vãn nhìn nét chữ cứng cáp trên phong bì và con tem chuyên dụng ở góc trên bên phải. Là Hoắc Tiêu, cháu rể tương lai của bà đấy. Nói xong ánh mắt cô dừng lại ở tờ phiếu chuyển tiền. Tròn 2.000 tệ. Hoắc Tiêu trước khi đi đã đưa một khoản sính lễ lớn, giờ lại gửi thêm 2.000 tệ nữa. Là ý gì đây? Anh ta nhiều tiền quá không có chỗ tiêu à? Mọi người đều bị con số này làm cho kinh ngạc đến mức hít một ngụm khí lạnh. Nụ cười trên mặt Hoàng Quế Hương chưa bao giờ tắt. Thì trước khi cưới chúng con đã bàn kỹ rồi. Anh ấy bảo sẽ giao hết tài sản cho con. Trước khi cưới đã đưa một phần. Giờ anh ấy về đơn vị rồi mà, nên gửi nốt phần tiền để ở ký túc xá. Qua đây cho con luôn. Nào nào, ăn cơm thôi, ăn cơm đi. Cô cũng chẳng biết Hoắc Tiêu đang lên cơn gì nữa. Mặt Lăng Vãn thì bình tĩnh như không, nhưng trong lòng thì gào thét như một đàn sóc chuột. Hệ thống nhỏ tự kỷ luôn rồi. Nam phụ, thế này đúng là đang làm khó tôi mà. Hắn cứ gửi tiền mãi thế này. Ký chủ mà không làm nhiệm vụ nữa thì tính sao? Đau đầu quá đi. Một cái hệ thống như tôi muốn sống cũng khó khăn vậy sao? Gợi ý ký chủ nên viết thư hồi âm, gửi qua cảm ơn. Dù sao cũng được thêm chút điểm tích lũy. Là một cái hệ thống sắp bị đào thải. Nó chẳng muốn rảnh rỗi đâu. Lăng Vãn không thèm để ý đến nó. Ăn xong bữa, nhanh chóng về phòng xem Hoắc Tiêu viết gì trong thư. Đồng chí Lăng Vãn, khoản tiền gửi kèm thư này là tiền anh tiết kiệm được. Bắt đầu từ tháng sau, toàn bộ phụ cấp của anh sẽ gửi hết cho em. Anh chỉ giữ lại khoản trợ cấp bay cho mình. Trước đây, phụ cấp của anh phần lớn là gửi cho góa phụ và con cái của đồng đội. Sau này khoản chi này sẽ trích từ trợ cấp bay ra. Chúng ta là bạn đời cách mạng cùng tiến bước, nên anh cần thành thật về tình hình kinh tế với em. Em không cần phải lo lắng việc anh hỗ trợ cho gia đình đồng đội sau này. Có ít đi thì em cũng đừng áp lực tâm lý. Nhiều người trong số họ đã lập gia đình mới. Nhiều đứa trẻ cũng đã có thể lao động để đổi lấy nhu yếu phẩm rồi. Hơn nữa tổ chức cũng không bỏ rơi họ. Nhắc nhở đồng chí Lăng Vãn, đã hơn 1 tháng kể từ ngày anh về đơn vị, nhưng vẫn chưa nhận được thư của em. Hy vọng em nghiêm túc thực hiện giao ước của chúng ta. Mong nhận được thư để cùng tiến bộ. Chúc công việc thuận lợi, sức khỏe dồi dào. Chỉ là một bản khế ước thôi mà. Kết hôn là phải giao hết gia sản luôn sao? Là thư này mình cứ cảm thấy trọng tâm là đang trách mình không viết thư cho anh ta. Cô vội vàng viết thư hồi âm cho Hoắc Tiêu, ghi lùi thời gian lại nửa tháng. Dù sao cô cũng có hệ thống để gian lận. Viết luyên thuyên hết mấy trang giấy, kể lể rằng mình bị bắt nạt, phải nhập viện vì chấn động não. Để xem lương tâm anh ta có thấy cắn rứt không. Hi hi hi. Lăng Vãn lại lục lọi không gian, chuẩn bị một đống đồ ăn cho anh ta, gửi hết cho Hoắc Tiêu. Mặc kệ anh ta có ăn được hay không, hay có biết ăn hay không, có tấm lòng là được rồi. Còn lá thư này, vài ngày nữa cô sẽ hồi đáp. Sau khi Lăng Vãn gửi thư cho Hoắc Tiêu xong, lại gửi quạt điện cho Đồng khoa trưởng và Dương sở trưởng. Gửi đi hết rồi. Ha ha. Ngay khi Lăng Vãn đang cùng nhà họ Hoàng chơi đùa vui vẻ bên nhau, thì cuộc diễn tập của một đơn vị không quân đã kết thúc. Quách Húc Dương thua sạch sành xanh. Tình hình bên phía Từ Hoài Minh cũng tương tự. Có điều, anh ta không thảm hại như Quách Húc Dương thôi. Qua chỗ tôi làm một ly đi. Đều là những kẻ bại trận, đều thua dưới tay vị cố vấn từ trên trời rơi xuống. Từ Hoài Minh rất thấu hiểu tâm trạng của Quách Húc Dương. Cậu có muốn biết cuộc diễn tập lần này tại sao cấp trên lại đột nhiên thêm cố vấn cho chúng ta không?
Anh Húc Dương. Hai người về rồi ạ. Chị dâu hôm nay tăng ca. Hai anh cứ ngồi đi, em đi nấu cơm. Sau khi Từ Huệ xuất viện, cô ta liền đến chỗ anh trai mình, muốn anh trai tìm cho mình một đối tượng trong quân ngũ. Thế nhưng những người anh giới thiệu đều là hạng tôm tép. So với Hoắc Tiêu, Quách Húc Dương vẫn còn kém một bậc. Nhưng mình vẫn phải thử xem có tán đổ được không. Với lại không hiểu tại sao, mỗi khi nhìn thấy Quách Húc Dương, tim mình lại đập không yên. Cứ như thể đã quen biết anh ấy từ rất lâu rồi vậy. Vào đi, đây là em gái tôi. Từ Huệ qua đây chơi vài ngày. Tay nghề của em gái tôi cừ lắm. Lát nữa cậu nhớ nếm thử đấy. Cậu vẫn chưa nói người đó là ai. Lát nữa cậu sẽ biết thôi. Tôi cũng đã mời cậu ta rồi. Chúng ta đã thua rồi. Đây là sự thật không thể chối cãi. Phải chấp nhận thôi. Đã thua thì phải tìm cách đối mặt. Cảm ơn Từ Hoài Minh đã sẵn lòng chỉ điểm cho anh ta vào lúc này. Bây giờ bình tĩnh lại. Ngẫm nghĩ kỹ lại, từng bước đi anh ta đều sai quá sai. Hàm danh hám lợi, cố chấp bảo thủ. Lăng Vãn nói đúng. Loại người như anh ta mà cầm quân chỉ có nước hại người. Anh ta vốn định thông qua cuộc diễn tập lần này để chứng minh Lăng Vãn đã sai. Thế nhưng thực tế đã tát cho anh ta một vố đau điếng. Giữa chúng ta không cần khách sáo thế đâu. Ngay lúc này, Hoắc Tiêu gõ cửa đi vào. Hoắc Đoàn, anh khách sáo quá. Đến mà còn mang theo quà. Nên mà, Từ Huệ nghe thấy tiếng, liền vội vàng từ trong bếp chạy ra. Chào Hoắc Đoàn, tôi là Từ Huệ. Hoắc Tiêu không thèm đáp lại cô ta. Anh đã nhận được thư của Lăng Vãn, xem xong mới đến dự hẹn của Từ Hoài Dân. Từ Huệ tát một cú khiến Lăng Vãn bị chấn động não. Giờ lại chạy đến đây trốn chỗ Từ Hoài Dân. Trong đầu anh hiện lên gương mặt bướng bỉnh không chịu khuất phục đó, cùng với sự uất ức trong từng con chữ. Bầu không khí bỗng chốc trở nên gượng gạo. Từ Hoài Dân vội đẩy Từ Huệ vào bếp. Tôi có việc đột xuất. Hai người có gì thắc mắc cứ hỏi. Hoắc Đoàn, việc cử cố vấn là do anh đề xuất đúng không? Tại sao lại khiến trung đoàn chúng tôi bị quét sạch như vậy? Danh dự tập thể đối với anh thì có ý nghĩa gì chứ? Mạng sống của chiến sĩ quan trọng hơn danh dự. Quách Húc Dương, diễn tập không phải là thủ đoạn để các anh giành lấy danh dự, cũng chẳng phải công cụ để các anh đổi lấy tiền đồ. Trong mắt tôi, diễn tập chính là thực chiến, còn các anh đang ở trên chiến trường. Mỗi một quyết định, mỗi một mệnh lệnh đều ảnh hưởng đến mạng sống của đồng đội xung quanh và sự an nguy của nhân dân phía sau. Vài câu nói đanh thép khiến hai người họ hổ thẹn không thôi. Còn câu hỏi nào nữa không? Hoắc Đoàn, tôi chỉ định mời anh dùng bữa cơm. Tiện thể thỉnh giáo một chút. Ăn cơm thì không cần đâu. Muốn hỏi gì thì cứ liệt kê danh sách cho tôi. Sau đó hai người họ bắt đầu lầm lũi uống rượu giải sầu. Đợi khi họ say khướt, Từ Huệ liền dìu Quách Húc Dương vào phòng của anh ta, đặt lên trên giường. Anh trai thật vô dụng, ngay cả Hoắc Tiêu cũng không giữ lại được. Nếu có thể giữ được Hoắc Tiêu, em đã chẳng chọn Quách Húc Dương. Diễn tập thua rồi, tiền đồ chắc chắn sẽ bị hạn chế. Nhưng cô ta xoa xoa bụng mình. Không kịp nữa rồi, Quách Húc Dương là lựa chọn tốt nhất của cô ta hiện giờ. Từ Huệ liếc nhìn người anh trai đang nằm bệt dưới đất. Thôi kệ đi, đợi chị dâu về rồi tính. Cô ta quay người đi thẳng vào phòng chờ Giang Nhạc về. Thấy Từ Hoài Dân đang nằm dưới đất, Giang Nhạc vừa lo lắng vừa phát điên. Nếu cô ấy về muộn chút nữa, chồng cô ấy đã bị đống nôn mửa làm cho hẹo rồi. Từ Huệ, con danh này, anh trai say rượu không lo, lại dám trốn trong phòng vụng trộm với đàn ông, lao vào hai người bọn họ. Quách Húc Dương giật mình tỉnh táo lại, nhưng trời sập xuống rồi. Nhưng điều tồi tệ hơn là Hoắc Tiêu đã quay trở lại. Đi sau anh ta là các cán bộ kỷ luật, còn có cả một đám đông hỏng hớt. Giang Nhạc vội vàng đóng cửa lại. Vậy thật, Từ Huệ nhân lúc chị dâu vắng nhà mà vụng trộm. Cái gì cơ? Từ Huệ nhân lúc chị dâu không có ở đây mà vụng trộm với anh trai. Không phải, là vụng trộm với người ngoài. Vậy thật, Từ Huệ nhân lúc chị dâu chưa đi làm về, cùng với anh ruột làm chuyện xấu. Không phải như mọi người nghĩ đâu. Thật sự không phải như mọi người nghĩ đâu. Em thấy anh say rồi, nên mới tốt bụng dìu anh vào phòng nghỉ ngơi. Nhưng anh lại, miệng anh cứ gọi cần cần. Em biết anh nhận nhầm người, nhưng em chẳng còn mặt mũi nào để sống nữa. Xin lỗi, là lỗi của anh. Em yên tâm, anh sẽ cho em một lời giải thích thỏa đáng. Ha ha ha, tôi chỉ muốn quyến rũ ai đó thôi mà. Sao Hoắc Tiêu lại đến chứ? Lại còn có bao nhiêu hàng xóm nhìn thấy nữa. Anh định giải thích với tôi thế nào đây? Chúng ta sẽ bị cạo đầu bôi vôi, sẽ phải đi tù đấy. Dù anh đã kết hôn rồi, nhưng anh và vợ vẫn chưa có quan hệ xác thịt thực sự. Anh sẽ ly hôn với Trương Cần để cưới em.
Cần, xin lỗi em, anh sai rồi, nhưng anh không còn cách nào khác. Anh chỉ là quá nhớ em. Anh say rượu nên mất kiểm soát, đã coi người khác thành em. Em yên tâm, anh sẽ khiến em không sao đâu. Anh uống say quá nên ngã đập đầu, làm đổ cái chậu rửa mặt thôi. Anh chỉ là vì muốn chăm sóc em thôi. Chúng ta chẳng có chuyện gì cả, không có gì hết. Anh còn có công nữa. Dẫu không thể lấy công bù tội, nhưng anh tin cấp trên sẽ xem xét tình hình. Từ Huệ nước mắt giàn giụa gật đầu. Đây tự nhiên là lựa chọn tốt nhất rồi. Quách Húc Dương hít sâu một hơi, rồi lao đầu vào góc tủ thật mạnh. Phải công nhận rằng hắn ra tay với chính mình cũng ác thật. Đồng chí Từ Hoài Minh 6 phạm quy định uống rượu. Nay tổ chức đã nghiên cứu và quyết định cho xuất ngũ bắt buộc. Đồng chí Quách Húc Dương, anh và Từ Huệ có quan hệ nam nữ bất chính. Nhân chứng vật chứng đều đủ cả. Dù đồng chí Từ Huệ nhất quyết không hé môi, nhưng lời khai của quần chúng đã chứng minh anh và cô ta đã phạm tội lưu manh. Chính vì Triệu, tôi uống quá chén rồi. Tôi bị ngã nên không biết chuyện gì đã xảy ra nữa. Tất cả mọi chuyện đều là hiểu lầm thôi. Nói xong, ánh mắt hắn hướng về phía Hoắc Tiêu đang đứng cạnh đó. Lúc này khi đối mặt với Hoắc Tiêu, trong lòng hắn chỉ còn lại sự sợ hãi. Tại sao Hoắc Tiêu lại làm vậy? Sao anh ta biết mình sẽ gặp chuyện chứ? Chẳng lẽ tất cả đều do anh ta thiết kế sao? Nhưng tại sao chứ? Chúng ta không oán không thù mà. Hoắc Tiêu đúng là cố ý thật. Thấy trên bàn nhà hắn có 2 chai rượu thuốc, Hoắc Tiêu liền gần giọng trách mắng. Hoắc Tiêu quay lại dẫn người tới, chỉ là để việc 2 người bọn họ phải giải ngũ trở nên chắc như đinh đóng cột. Hoắc Tiêu từ đầu đến cuối đều dùng dương mưu, nhưng cũng không thể nói là không có tư tâm. Tất nhiên nếu 2 người họ luôn khắc ghi quân quy, thì anh cũng đã tốn công vô ích rồi. Ai dè bọn họ lại gây ra chuyện lớn như vậy. Cuối cùng Quách Húc Dương bị cách chức toàn bộ, bị khai trừ khỏi quân tịch, bị điều đi trồng cây ở vùng Tây Bắc cùng Từ Huệ. Kết quả này làm Hoắc Tiêu rất hài lòng. Trở về ký túc xá, Hoắc Tiêu liền lấy giấy viết thư cho Lăng Vãn. Nghĩ đến Lăng Vãn, trên gương mặt Hoắc Tiêu bất giác hiện lên một nụ cười mỉm. Hoắc Tiêu vừa rời đi, Lăng Vãn liền dùng hệ thống để gian lận. Thông báo được gửi đến ngay lập tức, thế nhưng Lăng Vãn không có thời gian để xem, vì đã đến ngày phải xuống nông thôn rồi.